Ngày 16 tháng 9, Piaggio Việt Nam giới thiệu Liberty S125 ABS phiên bản mới với giá bán không đổi là 58,5 triệu đồng. Diện mạo mới đầy táo bạo và đậm chất riêng của Piaggio Liberty S125 ABS được thể hiện qua 3 phiên bản màu mới trẻ trung như vàng yellow sole, sắc màu của chuyển động tự do, là đại diện cho sức sống tràn trề và năng lượng tích cực, khát khao theo đuổi sự tự do và bùng nổ chất riêng. Đỏ red lava, màu sắc của chuyển động đầy xúc cảm, đại diện cho tinh thần khám phá và phiêu lưu trên hành trình tìm kiếm chất riêng. Đỏ cũng là sắc màu của những cảm xúc đến từ trải nghiệm chân thật nhất, khơi gợi những chuyển động đầy cảm hứng và đam mê. Cam Orange Tamina, sắc màu của chuyển động đường phố, gắn liền với sức sáng tạo, dành cho những cá tính ưa thích sự phá cách và cảm hứng đường phố, tận hưởng niềm vui đến từ những chuyển động hàng ngày đầy hứng khởi. Phiên bản Liberty S thể hiện cá tính riêng mạnh mẽ, nổi bật, năng động được nhận thấy rõ ràng qua những chi tiết màu đen như gương chiếu hậu, ca vạt xe, đường viền dọc theo yên xe, tay dắt sau và mâm xe cho cảm giác cứng cáp. Nổi bật trên thân xe là logo Liberty S màu đỏ đậm chất thể thao. Bên cạnh đó, Piaggio Liberty S125 thế hệ mới với những cải tiến về sự tiện dụng của dòng xe ga cao cấp như mặt đồng hồ điện tử với màn hình LCD hiện đại, thể hiện thông tin trực quan, đèn định vị công nghệ LED, cho ánh sáng tốt hơn. Hệ thống phanh ABS nằm ở bánh trước, đảm bảo an toàn cho người sử dụng. Cảm biến góc nghiêng, ngắt động cơ khi xe ngã. Động cơ iGET 125cc phun xăng điện tử, tiết kiệm nhiên liệu, vận hành mạnh mẽ và êm ái. Hệ thống khóa từ bảo mật cao, bộ khung xe chắc chắn, kích thước xe gọn chiều cùng chiều cao yên xe hợp lý. Van để chân cho người ngồi sau ở vị trí thuận tiện, có thể được gập gọn vào trong. Cốp đựng đổ dưới yên rộng 17 lít có thể đựng một nón bảo hiểm 3/4 và một số vật phẩm khác, tạo sự thoải mái và ổn định khi điều khiển xe ngay cả với những người lần đầu tiên sử dụng xe tay ga. Hãy liên hệ ngay với những đại lý Piaggio gần nhất để được hỗ trợ thêm về thông tin xe Liberty S125 ABS phiên bản mới cùng những chương trình bán hàng kèm theo.